everyone, welcome back to English with Lina. Okay, so in this video, I will speak completely in Vietnamese and the English subtitles will come a bit later, okay? Ok, chào mọi người. Hôm nay thì cô Lina sẽ cố gắng giải quyết một cái vấn đề rất là nhức nhối của mình. Vấn đề về làm sao để cải thiện tiếng Anh giao tiếp ha. Sau đấy thì cô sẽ chia sẻ một số tips để mà mình có thể luyện nghe học tiếng Anh qua phim mà không bị nhàm chán. Ok. Rồi đầu tiên về những cái lỗi sai mình hay gặp phải là mình thiếu luyện nghe. Okay. Khả năng nghe nó vô cùng quan trọng luôn ý. Tại vì khi mà mình nghe tốt á, thì mình phát âm, mình cũng sẽ học được phát âm tốt này, mình học được từ vựng này, nó cứ thế mà nó tới với mình này. Xong rồi mình sẽ bản thân nghe của mình cũng tốt hơn nữa. Thì nếu mà mình đang trong một cái cuộc hội thoại giao tiếp mà mình không hiểu được cái người kia người ta nói cái gì, đúng không? Mình nghe mình không hiểu thì làm sao mà mình giao tiếp được với người ta? Hoặc là ông nói gà bà nói vịt, ông đánh xuôi bà thổi ngược, đúng không? Thì làm sao mà cái cuộc hội thoại giao tiếp nó có thể nhuần nhuyễn được ha. Ok, thế thì mình nên cải thiện kỹ năng nghe đầu tiên bằng cách xem những chương trình mình thích. Tẹo nữa cô sẽ nói nhiều hơn về cái phần đó. Mình có thể xem các bản tin này, xem podcast này, hoặc là xem phim bằng tiếng Anh. Thì riêng cái video ở trên này thì cô sẽ nói kỹ hơn nữa về cái việc là học cải thiện kỹ năng nghe thế nào. Tiếp tới là mình tới cái khả năng phát âm. Okay. Cái khả năng phát âm thì bây giờ vừa nãy mình nói cái đầu vào, đúng không? Người ta nói với mình như thế nào rồi mình nghe ra làm sao. Bây giờ đến cái đầu ra. Phát âm của mình không tốt thì ai mà nghe mà hiểu được, đúng không? Và nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến cái sự tự tin của mình hay là cái khả năng tiếng Anh của mình nói chung. Thế thì đầu tiên là mình phải luyện phát âm tốt trước đã. Thì mình sẽ có những cái phần như là IPA chẳng hạn. Okay. IPA là cái công cụ vô cùng hữu dụng. Nó chỉ là công cụ thôi nha, không phải là cái bắt buộc để mà mình học để nó nói tốt được tiếng Anh đâu. Nhưng mà mình nên sử dụng cái công cụ này thì cái việc phát âm của mình nó sẽ cải thiện tốt hơn, nhanh hơn rất là nhiều. Ok, thì cô có một cái video riêng ở đây nói riêng về phần phát âm, mình có thể xem, hoặc là mình có thể xem cái phần IPA ở dưới là cách đọc chuẩn chỉnh của BBC về các âm IPA này. Ok, và cuối cùng là về việc thiếu sự tự tin. Thiếu sự tự tin thì tất cả những cái gì ở trên kia là mình nghe tốt này, mình nói tốt này, nhưng mà khi mình thiếu sự tự tin thì mình đâu có thể hiện được những điều đấy đâu. Nó ảnh hưởng đến cái việc mà ôi mình nghe mình sẽ run run sợ sợ, kiểu ôi không biết là mình nghe có đúng hay không, hay là mình thiếu cái sự tự tin trong chính cái phần mà mình nói ra. Mặc dù phát âm mình tốt nhưng mà mình vẫn lập cập thì nó đâu có còn gọi là giao tiếp nhuần nhuyễn nữa đâu, đúng không? Thế thì mình cần phải tự tin lên, mình phải bảo bản thân là ok, cố lên nha. Mình luyện tập cái sự tự tin này nữa là khi mà mình mắc lỗi á, mình đừng có suy nghĩ nhiều quá là ôi dồi ôi chết rồi, sai này sai kia, kệ đi. Tại vì mình đang giao tiếp, cái quan trọng nhất là fluency, quan trọng nhất là mình có thể mượt mà trao đổi được ha. Thì sai ok biết rồi, nhớ trong đầu lần sau sửa, nhưng mà bây giờ là vẫn phải đi tiếp, chứ không phải bây giờ là cái lúc mà mình tự vấn bản thân về một cái lỗi sai đấy ha. Ok, và mình nên lắng nghe mọi người nói chuyện này, mình nên tham gia vào nhiều cái cuộc hội thoại. Có thể là không cần thiết phải là lúc nào mình cũng phải ra bờ hồ, ví dụ ở Hà Nội chẳng hạn, ra bờ hồ để vượt Tây để nói, không cần phải như vậy đâu. Đơn giản là mình có những người bạn bằng trình độ mình này, mình luyện cùng với nhau này, là mình có luyện, mình có nói, mình có nghe. Và nếu mà có một nhóm bạn thì càng quý. Ở trong cái phần sau cô nói về cái việc mà tự sửa lỗi sai của mình. Thế nhưng mà nếu có một nhóm bạn thì sẽ có người sửa lỗi sai cho mình nữa ha. Mình vẫn sẽ giúp được cho nhau, kể cả là mình cùng trình độ với nhau nhé. Tiếp tới là cái lỗi sai và cái cách mà mình tự sửa lỗi sai đấy. Thì khi mà mình nói mình có thể sai những cái lỗi, ví dụ như là lỗi về cấu trúc câu. Đôi khi mà mình nói nó rất là lộc cộc á, tức nghĩa là subject, verb, object thì nó cứ lộn xộn, làm sao nhạo lên với nhau chẳng hạn. Hoặc là một trong câu mình không có đủ subject hoặc không có đủ verb, kiểu như thế. Thế thì nhiều lúc nó sẽ gây khó hiểu cho người nghe rất là nhiều. Thì đây cũng sẽ là cái điểm mà mình sẽ cần phải lưu ý để mình có thể nhuần nhuyễn hơn. Ngoài việc mình làm bài tập trên giấy ra thì tẹo nữa cô sẽ nói về cái cách làm sao để mà thực sự khi mà thoát ra từ miệng mình nó sẽ tốt hơn được nữa, chứ không phải chỉ là trên giấy. Tiếp nữa là mình sẽ có phần sai ngữ pháp. Lỗi sai ngữ pháp thì thường gặp rất là nhiều, tại vì cơ bản là tiếng Anh với tiếng Việt ngữ pháp khá là khác nhau về thì chẳng hạn. Cấu trúc câu thì lại giống nhau nhé. Khác nhau về thì này, khác nhau về từ loại. Ví dụ từ loại tiếng Việt thì một cái từ là danh từ, tính từ, động từ thì nó sẽ không thay đổi, nó không thêm đuôi này đuôi kia, hay là thì nó cũng không đổi. Tiếng Việt mình rất là đơn giản đúng không nào, là sẽ với đã, thế là thì khác rồi đúng không. Còn tiếng Anh thì nó có 12 thì, nó thiên biến vạn hóa đi rất là nhiều. Hay bị động, cơ bản như vậy thôi. Bị động thì tiếng Anh là 12 thì sẽ đổi sang 12 cái kiểu khác, trong khi mà bị động tiếng Việt thì bị được
Sóng đơn giản, một ngôn ngữ rất là tân tiến. Thêm cái nữa là có thể mình sử dụng giới từ không đúng cách. Những cái collocation là những từ đi với nhau. Những từ nên đi với nhau thì mình không cho đi với nhau đâu, mình toàn cho từ khác để đi với nó thôi à. Đó, thì cũng là vấn đề nữa, nó sẽ không tự nhiên ha. Giống tiếng Việt mình cũng vậy thôi, tự dưng hai cái từ lẽ ra đi với nhau mình ghép đôi nó về từ khác, còn đâu được ha. Tiếp nữa thì mình sẽ có cái phần về sử dụng từ vựng không chính xác hoặc là không phù hợp với cả cái văn cảnh. Thì nghe trong văn cảnh này nó sẽ rất là lạ kỳ. Đó, thì sẽ có thể gây hiểu nhầm hoặc là gây cái sự khó hiểu cho cái người nghe trong lúc đó. Thì tất cả những cái lỗi này mình sửa bằng cách nào? Nếu mà mình không có một nhóm bạn ha, thì mình sẽ ghi âm lại này, xong rồi mình đợi khoảng một hôm, xong mình ngồi mình nghe lại thì mình sẽ xem sẽ có những cái lỗi mình sửa được, ví dụ những cái lỗi ngữ pháp cơ bản về thì, hay là có những chỗ mình thấy lấn cấn là ôi get up get up đúng không nhỉ? Mình không biết. Get up thì là đúng rồi, nhưng mà mình không biết thì mình làm gì? Mình tra ở trên mạng ha. Mình tra trên mạng mà mình cũng phải tra ở những cái trang mà uy tín một chút. Tốt nhất là tra những trang mà bằng tiếng Anh. Như kiểu Grammarly chẳng hạn. Cái này thì cô không được sponsor hay gì hết ha. Trang Grammarly cũng khá là ok. Khi mà họ giải thích khá là kỹ. Đó. Thế thì khi mà mình biết được những cái đó rồi, hoặc là những cái phần mà mình không biết thì mình có thể hỏi giáo viên của mình để cô giáo hoặc thầy giáo sẽ chỉ cho mình một cách tốt hơn ha. Khi mình ghi âm lại, mình tự sửa lỗi sai và mình cũng tự nghiên cứu. Có những chỗ nó chưa phải là lỗi sai nhưng mà mình thắc mắc thì mình cũng phải đào sâu suy nghĩ, mình nghiên cứu ha. Và mình lần sau khi mình nói lại, mình ghi âm lại thì mình để ý trong đầu là mình hay gặp lỗi này, rồi mình sẽ cố gắng để mình cải thiện những cái phần đấy. Ok, rồi đến phần tiếp theo thì mình sẽ có những tips về cái cách xem phim để học tiếng Anh, làm sao cho nó vừa thoải mái này, coi như là mình học mà như chơi mà như học ha. Rồi, đầu tiên là mình phải chọn chủ đề mình thích. Tại vì nếu mà mình chọn cái mình ghét thì dần dần mình sẽ ghét luôn cả cái ngôn ngữ nữa. Đúng không? Tại mình không thích cái đấy, mình cứ cố đấm ăn xôi, mình cứ cố gắng làm sao mà học cho được, xem được cái phim đấy, là lúc đấy nó còn stress hơn là lúc mà đang học á. Đó, thì không chọn chủ đề mình không thích, chỉ chọn những cái mà mình thích thôi. Thì ở đây cô nói ra một số phim mà mình có thể thích, ví dụ như là anime này, hoặc là xem phim cung đấu, hoặc là tiên hiệp, kiếm hiệp Trung Quốc này, hoặc là phim Hàn sẻn tình cảm này, hoặc là phim đấu trí nữa, rồi phim Hàn về đấu trí cũng khá là hay. Ok, thì khi mà mình xem phim ở Trung Quốc ấy mà có dub tiếng Anh thì mình sẽ hơi bị khó hiểu ở cái phần mà tên của nhân vật. Tại vì tên nhân vật người ta phiên âm xong mình nghe chả hiểu, mình không make sense, mình không hiểu được nghĩa của cái từ phiên âm đó thì nó hơi khó chịu một chút thôi. Nhưng mà nếu mà mình xem quen rồi thì mình sẽ ok, ổn được. Tiếp nữa thì là phim Hàn thì có một số cái bộ phim mà được lồng tiếng ở trên Netflix xem khá là hay đấy, nhưng mà vấn đề là mình xem mình nghe mình biết ngay. Ví dụ như là mình thấy là cái phim đấy khi mà nó được lồng tiếng tiếng Việt hoặc là nghe bản gốc tiếng Hàn nghe rất là cảm xúc, gọi là nhân vật cảm xúc dạt dào luôn. Nghe tiếng Anh thì cũng có tí cảm xúc ấy, người ta cũng cố cho cảm xúc nhưng mà nghe nó lạc, với cả kiểu ví dụ mặt với cả miệng nó không khớp với nhau, nó lạc cảm xúc vô cùng luôn. Nên là thì cái này mình xem nếu mà mình vượt qua được cái việc là cái mặt với cái giọng cảm xúc nó không có lồng khớp với nhau thì ok, còn không thì mình cũng đừng cố nhá. Again là mình không có cố một cái gì hết cả để mà mình không thích. Rồi tiếp, nếu giả sử như mình thích khám phá những chủ đề như là chemistry, biology, history, hoặc là về động vật, thế giới động vật nói chung, thì mình sẽ xem các phim tài liệu hoặc những clip về chủ điểm đó bằng tiếng Anh. Đó, thì tốt nhất là nên nghe, ví dụ như là 3 tiếng đến 5 tiếng một tuần, thì mình chia đều ra mỗi ngày khoảng 30 phút đến 1 tiếng mỗi ngày thì là hợp lý nhất. Đầu tiên thì mình nghe, mình để có sub tiếng Anh chứ không phải sub tiếng Việt nha. Hồi bé cô xem Disney Channel suốt, xem suốt nhưng mà toàn sub tiếng Việt thôi. Đâm ra là kiểu xem cũng 6 đến 7 năm mà cũng chả lên được khả năng tiếng Anh nào hết cả. Tại vì mình cứ đọc tiếng Việt không chắc là lên được khả năng đọc tiếng Việt nhanh ấy, chứ còn tiếng Anh thì chịu. Đó, thế nên là cái đầu tiên khi mà mình nói về việc luyện nghe tiếng Anh này là ngoài việc mình đang nghe bằng tiếng Anh thì cái sub của nó cũng ít nhất đã phải là tiếng Anh nữa. Thì để làm sao đảm bảo được mà mình xem phim, mình đọc sub kịp và mình vẫn hiểu được nội dung thì các bạn, cô khuyên là level ví dụ như IELTS listening phải tầm 5.0 riêng phần listening thôi, hoặc là cái phần listening của TOEIC phải là tầm 350. Đó, thì là mình hãy xem sub thoải mái được thì mình hãy xem sub bằng tiếng Anh và nghe luôn bằng tiếng Anh. Thế xong đến cái lúc mà mình cảm thấy là nếu mình tắt sub đi mà mình hiểu được 65 đến 70% của cái nội dung chính rồi thì mình bắt đầu bỏ luôn sub đi. Cái lúc mà bỏ luôn sub đi mới là lúc mình lên nhanh nhất.
Tại vì khi mình đọc sub thực chất là vẫn là đang reading skills, nó chưa hẳn là listening cho lắm. Khi mà mình bỏ sub mình nên chọn những cái chương trình mà dễ nghe, tức nghĩa là những chương trình người ta nói to, rõ ràng, con chữ, video nào đấy mà nó rõ, chứ không phải là nhiều người ta sẽ nói rất là nhanh hoặc là nói díu chữ với nhau, thì lúc đấy tự dưng mình lại làm khó bản thân mình ra. Khi mà mình đã hiểu được 65 đến 70% từ cái khoảng đó mà không cần sub thì mình tắt đi, mình cứ xem thôi, nhưng sẽ có những chỗ 30%, 35% còn lại, đúng không? Khi mình xem mình cố gắng hiểu cái nội dung chính là chính thôi, nhưng có những chỗ rất là lấn cấn thì mình vẫn phải dừng lại, mình mở cái phần sub lên, xong mình nghe, có khi đây là từ mới, có thể đây là từ mới của mình, hoặc có thể đây là một cái đoạn trong cái văn cảnh đấy mình không hiểu cả một cái câu đấy nó là ý gì, thì mình suy nghĩ lại, hoặc là những cái từ mới thì mình tra luôn trên từ điển ha, tích cực tra từ điển vào đó, thế là mình hiểu được thì mình mới xem tiếp, thì cái nội dung nó sẽ rõ ràng hơn, chứ không phải mình cứ hiểu 65-70 xong rồi mình cứ trôi trôi vậy, thì có khi là mình vẫn cứ chỉ hiểu được mỗi 65-70, đâu học cái gì mới đâu, đúng không? Thì là mình nên dừng lại để mình nghiên cứu cái đoạn đó rõ ràng khi mình không hiểu. Ok. Rồi, cảm ơn mọi người rất nhiều đã xem video của cô, và cô hy vọng là sẽ gặp mọi người trong video tiếp theo. Mọi người ấn like và subscribe giúp cô nha. Kênh dạo này cũng hơi buồn tí, thì mọi người xem cả short nữa ha. Chúc mọi người một năm 2024 vui vẻ, mạnh khỏe, mọi thứ đều đến thuận lợi, bình an. Okay. So thank you very much for watching my video, and I will see you in my next one. Bye for now.